chèo hơi bị đỉnh luôn. Không, chủ yếu chèo đó để quay phim thôi, không làm gì chứ. Trèo lên chú cho chơi chơi chơi. Dạ xuống luôn. Ôi trời, bãi dép ra luôn rồi, đi bơi được mà đi bằng dép. Không là trôi, nó là trôi mất dép bây giờ. Thả xuống dưới nó cũng có chim đâu. Nó là chú là kéo lên. Cho mấy đứa nhỏ càng cho đi bơi nhiều, nó càng dạn dĩ, càng mạnh mẽ. Tụi nhỏ kia mới có mấy tháng để cho bơi. Em cũng chưa biết, em biết bơi với em không biết đứng nước. Bơi được mình rất là vận động chân mà. Cho cái chèo của em thôi.